công thức hoàn toàn mới và hiệu quả vượt trội so với dầu xả, mẫu cũ, dầu xả mới giúp tóc mềm mượt, nhẹ, bồng bềnh, bảo vệ mái tóc khỏi ánh nắng trực tiếp, cấp ẩm dịu nhẹ, tăng cường độ ẩm cho da đầu và mái tóc, điều tiết bã nhờn, kháng khuẩn, cải thiện sức khỏe cho da đầu, tăng cường độ bóng khỏe cho tóc, hỗ trợ cho sự tăng trưởng của tóc, giúp tóc suôn mượt giảm sơ rối vì có thể chống lại tĩnh điện, giúp bảo vệ tóc trước các tác nhân gây hại, khôi phục và xây dựng cấu trúc tóc hư hỏng, làm mềm, giúp dễ chảy, dẻo mềm và bóng, nhẹ bông bềnh, chiết xuất hoa cúc, chống viêm, sát trùng, dịu nhẹ, được sử dụng trong các sản phẩm chăm sóc tóc để làm sáng tóc một cách tự nhiên. Biotin ngăn dụng tóc có thể hỗ trợ tóc mọc dày trở lại. Provitamin B5 giảm viêm, dầu, chữa lành vết thương, làm mềm tóc, giúp tóc khỏe, cải thiện chiều dài và sức mạnh cho tóc, tăng cường độ chống nắng cho tóc, bảo vệ tóc khỏi ánh nắng trực tiếp, giúp tóc mượt hơn cả khi ướt và khô, cải thiện tóc hư tổn, làm đầy cấu trúc tóc, dưỡng ẩm cỡ rối.